Nếu mà bây giờ BlackBerry họ quyết định hồi sinh và bán thương mại ra cái chiếc BlackBerry Classic Front này thì liệu anh em có ủng hộ cho BlackBerry một lần nữa hay không? Về cá nhân mình, ok, chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với cái channel của mình. Thì trong cái video clip ngày hôm nay mình sẽ sử dụng con Sony A64 để quay và mình muốn giới thiệu với các bạn một cái chiếc BlackBerry hết sức là đặc biệt. Đó là con BlackBerry Classic. Vậy thì con BlackBerry Classic này nó có gì khác biệt so với những cái chiếc Classic còn lại thì mình sẽ giới thiệu với các bạn trong cái video clip ngày hôm nay. Ok, let's go. Trên tay mình đang là cái chiếc BlackBerry Classic Front hay còn gọi là Classic màu nâu. Thì đây là cái chiếc BlackBerry Classic được BlackBerry giới thiệu đến người dùng vào tháng 5 năm 2015 tại một cái buổi triển lãm cùng với cái con Cobalt. Tuy nhiên thì sau đó thì ai cũng biết là Cobalt thì nó được sản xuất thương mại, trong khi cái chiếc BlackBerry Classic màu Front này thì lại mất tích luôn. Đấy thì có rất là nhiều cái câu hỏi đặt ra. Thì tuy nhiên thì mình thấy dễ nhất và dễ lý giải nhất cho cái việc mà con BlackBerry Classic Front này nó không được xuất hiện trên thị trường theo cái dạng bản thương mại, đó là do cái màu này nó không được đánh giá cao từ người sử dụng. Bởi vì bất cứ một cái sản phẩm nào trước khi mà nhà sản xuất muốn tung ra cái bản thương mại đến người sử dụng thì họ đều có những cái phiên bản test, những cái phiên bản sử dụng thử đến những cái khách hàng, đến những cái nhà phát triển, đến những cái nhà phân phối. Thì mình nghĩ là cái chiếc BlackBerry Classic với cái màu Front này nó không được đánh giá cao, cho nên cuối cùng BlackBerry đã quyết định không sản xuất thương mại mà chỉ sản xuất bản thương mại cho cái màu Cobalt. Đó là lý do vì sao mà chiếc BlackBerry Classic Front này hiện tại ở thời điểm hiện tại là nó rất là hiếm và nó là một trong những cái thiết bị mà có khá là nhiều bí ẩn. Ok, thì mình sẽ tiến hành đưa lại gần cho các bạn xem cái và chiêm ngưỡng xem cái vẻ đẹp của cái con BlackBerry Classic Front, một cái chiếc Classic chưa từng được BlackBerry bán ra dưới cái dạng bản thương mại như Cobalt hay là White hay là Black. Đấy, mặt sau của nó vẫn còn cái siêu lưng với đầy đủ những cái thông tin. Ở đây là thiết bị for test not for sale. Đấy, và có email rất là đẹp 8008. Đấy, thì theo cái nhận định cá nhân của mình thì cái màu của con BlackBerry Classic Front này nó không nổi bật, không đẹp giống như cái con Cobalt. Tuy nhiên nó vẫn có những cái điểm mà rất là phù hợp với mình. Thứ nhất là mình bản thổ nó màu nâu, nâu đất rất là đẹp, và thứ hai là nó cũng khá là sang trọng, và thứ ba đó là nó khá là đặc biệt. Khi bạn cầm một cái chiếc BlackBerry Classic với cái màu không đụng hàng thì mình nghĩ là nó trở nên là một trong những cái thiết bị vô giá. Và cái chiếc BlackBerry Classic này mình may mắn có được từ một seller quen, mình cũng hay mua hàng, rất là may mắn. Thì đây được xem như là một trong những cái thiết bị mà mình bổ sung vào cho cái bộ sưu tập của những cái thiết bị BlackBerry not for sale mà mình đang hướng đến. Rồi, thì về cơ bản cái chiếc BlackBerry Classic Front này nó không có gì khác biệt so với những cái chiếc BlackBerry Classic khác màu Black, màu White hay là màu Cobalt. Vẫn là một cái thiết kế cầm chắc chắn rất là sang trọng ở đây, và với những cái điểm nhấn là cái viền benzen cùng cái trackpad ở khu vực chính giữa ở đây rất là đẹp và rất là đặc trưng cho những dòng Classic. Nếu mà bây giờ BlackBerry họ quyết định hồi sinh và bán thương mại ra cái chiếc BlackBerry Classic Front này thì liệu anh em có ủng hộ cho BlackBerry một lần nữa hay không? Về cá nhân mình thì mình sẽ chắc chắn ủng hộ cho BlackBerry. Tuy nhiên thì giấc mơ cũng chỉ là giấc mơ mà thôi. Hiện tại thì BlackBerry OS hay BlackBerry 10 cũng đã chết rồi. BlackBerry cũng chỉ còn lại là một cái xác không hồn, nó nhường cái hồn đó cho cái nền tảng Android mất rồi. Đấy, thì trong cái video clip này mình cũng chỉ muốn giới thiệu với các bạn cái chiếc BlackBerry Classic Front, một trong những cái chiếc BlackBerry Classic mà chưa từng được BlackBerry bán ra trên thị trường, và nó là một trong những thiết bị khá là hiếm tại thời điểm hiện tại, hiếm về cái độ sưu tầm, hiếm về cái sự đặc biệt của nó. Đấy, thì nếu anh em nào chưa subscribe kênh thì có thể subscribe để ủng hộ cho cái channel của mình. Hãy cho mình xin một like cũng như là hãy share những cái video của mình đến nhiều anh em hơn nữa, để chúng ta có thể cùng nhau trao đổi, cùng nhau chia sẻ, cùng nhau giới thiệu đến tất cả mọi người những cái chiếc BlackBerry đặc biệt, độc đáo trong cái bộ sưu tập của mình. Thì hy vọng trong thời gian tới mình sẽ có nhiều những cái chiếc BlackBerry thú vị hơn để chia sẻ với các bạn. Rồi, còn bây giờ cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi và hẹn gặp lại các bạn trong những cái video clip lần sau. Chào tạm biệt.